Mấy bà này tối ngày là pha lăng chiên, bột chiên, sake chiên, ăn không ngán cái gì đâu. Ăn mà ngán gì? Bột này bột mì gì ta? Bột gạo hả? Bột chiên chuối. Bây giờ phẻ quá ha. Muốn ăn cái có bột sẵn hồi xưa ăn cái xay gần chết vậy. Còn bây giờ cái phẻ ra tiệm mua là có sẵn, ăn cái gì cũng có hết.